tiên ở hero rank này, và Happy Slam đến từ phía Steel League hoàn toàn có thể làm được điều này các bạn ạ. Cùng xem nào, Happy Slam boom. Hello guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Poker của mình. Trong video của ngày hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn các trận đấu Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Grand League Remix Cup. Với MVP team đó chính là Anaheim D-League, hỗ trợ backline sẽ là Bronzon và Steel League là một team Fighter D-League và double Steel backline. Đối với team này thì theo như mình nghĩ hiện tại core breaker có thể là Gligar. Tuy nhiên với việc nếu như cả Steel League hoặc là Bronzon đều còn shield thì Gligar cũng không phải là một vấn đề gì đó quá lớn, bởi vì cả hai Pokemon hệ thép này đều khá là trâu ở giải Great League Remix Cup lần này và hoàn toàn có thể tranh được một dish nếu như Gligar đó không phải là Shadow. Và Anaheim D-League để phòng chống một số Pokemon hệ đất có thể là phổ biến ở giải lần này như là Quagsire. Bên cạnh đó thì việc Anaheim D-League cũng sẽ tạo điều kiện cho hai Pokemon hệ thép phía sau có thể clear endgame đối đầu với một số Pokemon hệ băng, tuy nhiên có lại có được các tuyệt chiêu hệ đất như là Drillrun của Dewgong, thì những Pokemon hệ thép của chúng ta sẽ tương đối là gặp nhiều rắc rối. Vì vậy chúng ta cần phải có một fighter như là Anaheim D-League. Cụ thể các trận đánh PvP trong giải Great League Open với MVP team ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào? Mình mời các bạn đi vào nội dung chính của video ngày hôm nay ha. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Anaheim đối đầu với một fighter khác, đó chính là Poliwrath. Thì với matchup này tốt nhất chúng ta nên ở lại và không nên swap sang Bronzon. Mặc dù Bronzon thì cũng có một matchup được coi là tương đối ổn so với Anaheim đối đầu với Poliwrath. Mình quyết định sang đòn Ice Wind đầu tiên và thả Shadow Ball trước khi Poliwrath có thể sạc được thêm một Ice Wind thứ hai. Có rất nhiều Poliwrath ở giải đấu lần này đi chiêu Ice Wind và Power Up Burn thay vì Score, và nếu như điều này là đúng trong matchup này thì Anaheim của chúng ta sẽ có một matchup vô cùng dễ dàng. Và sau khi lấy được cả hai shield của đối phương, mình đã chấp nhận để cho Anaheim hy sinh và quyết định tung ra Bronzon. Như mình đã nói thì một số Pokemon hệ đất sẽ là tương đối gây ra nhiều khó khăn cho các Pokemon hệ thép của chúng ta. Tuy nhiên các Pokemon hệ thép này đều ở mức tương đối từ trâu cho đến rất trâu bò, hoàn toàn có thể tranh được một Mud Bomb rất dễ dàng từ cả Quagsire hoặc là Universe Stamfix. Đồng payback đến từ phía Bronzon đã đi trúng đích và mình đã quyết định swap sang Steel League để catch đòn Mud Bomb thứ hai, và mình đã quyết định down một shield để có thể chặn được đòn này. Mình đã kịp outpace đối phương ở đòn Psychic Fan đầu tiên và Psychic Fan đã KO được Universe Stamfix. Và Pokemon cuối cùng của đối phương cũng là Steel League. Và với việc Pokemon của mình là Steel League và không đi cắt đòn Crunch hay là Earthquake thì trong matchup này Steel League của đối phương sẽ có lợi thế hơn nếu như họ đi đòn Crunch. Như vậy là trong lượt đầu tiên cả hai Pokemon đều quyết định thả Psychic Fan. Mình quyết định tiếp tục thả một Psychic Fan nữa, và có lẽ sau đoạn này mình sẽ chấp nhận xây một đòn Crunch đến từ phía Steel League của đối phương và swap ngược lại Bronzon tung ra một payback để có thể clear game đấu này bằng một thắng lợi. Đúng như vậy, sau khi đối phương tung đòn Crunch để kết liễu Steel League của mình đã quyết định quay trở lại với Bronzon, và trong tình thế này thì Bronzon hoàn toàn có thể sạc được đầy đủ một payback để có thể kết thúc game đấu. Và có lẽ chúng ta cũng không cần đến payback vì các fast move là quá đủ để hạ được Pokemon này. Cuối game đấu thứ hai chúng ta có một kèo matchup neutral, đó chính là Anaheim đối đầu với Quagsire. Trong matchup này thì bắt buộc chúng ta phải ở lại để giữ Advanced Click, bởi vì các Pokemon Steel của chúng ta đều không muốn phải đối mặt trực tiếp đối với một Pokemon hệ đất như là Quagsire. Nói thêm một tí về team này thì mình quyết định đi Heavy Slam cho cả hai Pokemon hệ thép thay vì Shock hoặc là Crunch để có thể đánh super effective lên các Pokemon hệ tiên xuất hiện cũng tương đối nhiều trong giải đấu lần này là Carbink hoặc là Alola Ninetale. Bên cạnh đó cũng có thể là Clefable hoặc là
một số Pokemon tiên khác như là Granbull. Mình đã quyết định để mất lead, tuy nhiên vẫn có lợi thế một shield, và trong matchup này thì Bronzong hoàn toàn có thể one shield down và hoàn toàn farm down được Hoác Sai của phía đối phương. Mình đã shield thành công đồng Mud Bomb và Bronzong của chúng ta hiện tại đang có rất nhiều năng lượng. Đối phương có một Pokemon Say Swap tương đối là hiếm gặp ở các giải đấu gần đây, đó chính là Noctowl. Trở về quá khứ, cách đây khoảng vài mùa thì Noctowl là một Pokemon vô cùng phổ biến ở các giải đấu Cup lẫn Great League Open. Tuy nhiên từ khi đòn Sky Attack bị nát đi thì Pokemon này dường như không hề xuất hiện ở các giải đấu hạng 1500 nữa. Mình có một matchup tuyệt vời, đó chính là Shadow Steelix đối đầu với Frostlass, và một phát Heavy Slam là quá đủ để KO được Pokemon này. Khi Noctowl quay trở lại thì Pokemon này bắt buộc phải ngay lập tức tung đòn Sky Attack để có thể hạ được Steelix trước khi Pokemon Steelix của mình có thể chặt được một chặt move. Và trong hero rank này thì Bronzong hoàn toàn có thể trên được một Shadow Ball rất dễ dàng. Đúng như vậy, Bronzong của mình vẫn còn sống và một Payback là quá đủ để có thể KO được Noctowl trong hero rank này. Payback và Bronzong đã một lần nữa đem về thắng lợi cho mình trong game đấu thứ hai. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Mirror League Annihilape. Matchup này sẽ tùy thuộc vào Pokemon nào Bay Shield, Core Shield và tung đòn Shadow Ball chính xác lên đối phương. Mình đã quyết định shield đầu tiên, nhưng đó chỉ là Night Slash shield bay đến từ phía đối thủ. Very good. Shield bay đến từ phía đối thủ của chúng ta. Mình quyết định bay đối thủ với đòn Night Slash và xem ra có vẻ như Annihilape của đối phương đã được boost attack từ đòn Night Slash, và vì vậy thì Bronzong của chúng ta sẽ gặp tương đối là nhiều khó khăn ở matchup này. Và đối phương có vẻ như đã sạc được thêm một Night Slash. Tuy nhiên Bronzong của chúng ta vẫn còn sống và kịp thời tung một đòn Heavy Slam để có thể KO được Annihilape. Đối phương đã quyết định down shield mình và mình cho rằng đây là một quyết định sai lầm của đối phương, vì ở rank này Annihilape của mình đã quay lại và hoàn toàn farm down để có thể có rất nhiều năng lượng. Pokemon tiếp theo của đối thủ lại là Dewgong, và mình tự hỏi rằng ở backline của đối thủ có khi nào cũng là một Pokemon yếu với hệ fighting hay không. Tuy nhiên đó chính là Ninetale, và trong tình huống này các bạn hãy cùng chờ xem. Đây là một tình huống mà mình giải thích lý do vì sao chúng ta cần có Heavy Slam thay vì Crunch hay là Earthquake. Chúng ta hoàn toàn có thể one shot các Pokemon hệ tiên ở hero rank này, và Heavy Slam đến từ phía Steelix hoàn toàn có thể làm được điều này các bạn ạ. Cùng xem nào. Heavy Slam, boom, hạ gục được Alola Ninetale một cách vô cùng dễ dàng. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Good League, đó chính là Greedent, và đối phương đã ngay lập tức swap sang Shadow Galvantula. Mình đã có một câu trả lời vô cùng là tuyệt vời cho tình huống này, đó chính là Steelix hoàn toàn có thể trang được hai đòn Lunge từ phía Galvantula vô cùng dễ dàng, và hoàn toàn có thể farm down Pokemon này không cần phải shield hay tung bất cứ chặt move nào. Đòn Lunge thứ hai đã khiến cho máu của Steelix hạ xuống dưới màu đỏ. Tuy nhiên Steelix của chúng ta vẫn còn vô số năng lượng, rất nhiều năng lượng để có thể đánh lên các Pokemon phía sau của đối phương. Greedent quay trở lại. Mình quyết định tung Psychic Fan để có thể hạ được defense của chú sóc này. Tiếp tục là một Psychic Fan đến từ phía Steelix, và mình đã nhấn vào Body Slam, Heavy Slam, nhưng không hiểu sao đòn Psychic Fan lại được kích hoạt, cũng là tương đối thật khó hiểu. Tuy nhiên điều này cũng không quá quan trọng, bởi vì Pokemon cuối cùng của đối phương là Toxapex, và chúng ta có một Core Breaker trong tình huống này, đó chính là Bronzong. Bronzong hoàn toàn có thể tranh được hai đòn Pride rất nhẹ nhàng, tung các đòn Heavy Slam để có thể lấy được shield của đối phương, và từ đó Annihilape hoàn toàn có thể clear game đấu này cho mình. Pride thứ nhất đã đi trúng đích, và Pride thứ hai đến từ phía Toxapex tiếp tục đi trúng đích, và Bronzong của chúng ta vẫn còn khá là khỏe mạnh. Mình quyết định tung động Heavy Slam đầu tiên để hy vọng có thể lấy được shield của đối phương. Vâng, chúng ta mới lấy được shield đầu tiên của đối thủ, và Toxapex đã kịp thời sạc được thêm một đòn
Pride và mình đã quyết định đao shield đầu tiên để có thể giữ cho Bronson khỏe mạnh, và mình đã quyết định tung ngay lập tức đòn payback để có thể hoặc là hạ gục Raiden hoặc là lấy được shield cuối cùng, và mình đã lấy được shield. Anahalab quay trở lại và nhiệm vụ của Pokemon này là vô cùng đơn giản, chỉ cần tung ra các đòn counter và hoàn toàn có thể farm ra được Raiden, hoặc là có thể thả một Night Slash để có thể KO Pokemon này. Các đòn crunch đã đi trúng đích, tuy nhiên Anahalab của mình vẫn làm hoàn thành tốt nhiệm vụ bằng cách farm down Raiden và kết game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Core Breaker đúng nghĩa cho team này, một Pokemon vô cùng hiếm gặp ở giải đấu Rage League Remix lần này, đó chính là Golisopod. Mình quyết định swap sang Steel League và đối phương đã có một câu trả lời vô cùng nặng ký cho tình huống này là Anahalab. Và bởi vì Shadow Steel League của mình có chỉ số IV vô cùng tệ, có lẽ attack của Pokemon này vượt ngưỡng 10 và chỉ số phòng thủ lẫn HP đều dưới 5, nên đã dễ dàng bị Anahalab farm cao. Mình quyết định quay trở lại với Bronzong. Tuy nhiên trong tình huống này có lẽ như mình cũng không có nhiều cử chơi, bởi vì đối phương lại có một Pokemon hệ ma khác ở backline, đó chính là Drifblim. Một team tương đối là dị, Golisopod, Drifblim và Anahalab. Đối phương quyết định tung đòn Icy Wind để có thể siêu bay mình, và họ đã thành công. Và Icy Wind thứ hai đã hoàn toàn KO được Bronzong. Và đúng như vậy, trong tình huống này thì mình chỉ hy vọng rằng Anahalab của mình được boost ở đòn Night Slash này để có thể có được chút cơ hội nào đó. Bởi vì không được boost nên có vẻ như game đấu này là game over cho mình, bởi vì Golisopod hoàn toàn có thể farm và thực hiện hai đòn Aerial Ace để KO Anahalab một cách dễ dàng. Mình đã đầu hàng bởi vì mình không còn bất kỳ weapon nào trong matchup này nữa. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Greninja là Greninja. Đối phương đã swap sang Venusaur và mình đã có một câu trả lời tốt cho tình huống này, đó là Bronzong. Bronzong hoàn toàn có thể tranh được hai đòn Frenzy Blade và hoàn toàn farm giao được Venusaur. Venusaur quyết định tung đòn Frenzy Blade thứ hai, và trong tình huống này thì mình sẽ tiếp tục để cho Venusaur farm thêm một tí để cho Bronzong của mình còn lại ít HP và không tạo quá nhiều điều kiện cho Greninja có thể farm để có quá nhiều năng lượng. Khi Pokemon như Greninja là một heavy attacker có quá nhiều năng lượng thì bất kỳ Pokemon nào đỡ đầu của nó cũng sẽ là một tình huống tương đối là bất lợi, dù là các Pokemon hard counter như là hệ tiên hay hệ giác đấu nhà Anahalab. Mình đã down shield đầu tiên để để có thể cản đòn Hydro Cannon, và đối phương đã ngay lập tức swap sang Mantine. Và trong tình huống này Steel League là một câu trả lời vô cùng tốt. Các bạn dễ dàng nhận thấy đúng không? Đó chính là Ice Beam đến từ phía Mantine cũng đã lấy đi gần 50% HP của Shadow Steel League của mình. Như mình đã nói trước đó, Shadow Steel League của mình là một Pokemon tương đối giấy, bởi vì chỉ số tấn công quá cao mà chỉ số phòng thủ lẫn HP đều quá thấp. Nếu như các bạn có Steel League Non-Shadow hoặc là Shadow Steel League với chỉ số IV tốt thì sẽ có lợi hơn rất nhiều trong tình huống này. Có vẻ như vừa rồi mình đã bị undercharge một tí do game hơi lag và tạo điều kiện cho đối phương đã cash được Charmu lên trên Greninja. Tuy nhiên điều này cũng không quá quan trọng, bởi vì Anahalab với quá nhiều năng lượng và HP thì Mantine cũng không phải là vấn đề lớn. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Steel League đối đầu với Tropius, và trong matchup này thì mình nghĩ rằng đó là sai lầm khi mình quyết định xây swap sang Steel League, bởi vì trong tình huống này thì Bronzong là một câu trả lời vô cùng hoàn hảo cho matchup đối đầu với một Pokemon hệ cỏ bay. Và tuy nhiên thì với việc đối phương League là một Pokemon như là Carbine thì việc swap sang Steel League hay Bronzong cũng không quá quan trọng, bởi vì Anahalab lẫn Bronzong đều là những câu trả lời tốt. Mình sau khi đã mất switch thì đã tung vào Anahalab và hoàn toàn farm giao được Tropius. Pokemon thứ ba của đối thủ lại là Victreebel,
Và đây cũng là lý do vì sao mà chúng ta cần Heavy Slam, bởi vì Heavy Slam sẽ đánh rất hiệu quả lên những Pokemon hệ tiên và đá như là Carbine. Heavy Slam đã lấy được đến khoảng gần 70% HP của Carbine và đối phương nhận ra họ không còn bất kỳ win condition nào và đã đầu hàng với Rocket Game. Game đấu tiếp theo một lần nữa chúng ta lại có Mirror League Anahalab. Ở matchup khi nãy thì mình đã quyết định down shield đầu tiên và đã bị đối phương shield bay bởi Night Slash. Do vậy ở matchup lần này mình đã quyết định không shield và đây lại là đòn Shadow Ball. Cứ mỗi khi mình down shield thì đó lại là Night Slash shield bay và mình không shield thì đó lại là đòn one shot Shadow Ball các bạn ạ. Cũng tương đối là khó hiểu. Mình đã để mất click quá dễ dàng. Đó là lý do mà mình bắt buộc phải tung ra Bronzong và down shield đầu tiên. Tuy nhiên mình đã kịp thời tung ra Steel Leaf để tung một đòn Dragon Shell kết liễu Anahalab của đối phương. Và ở backline chúng ta lại có một matchup vô cùng khó, đó chính là Ferrothorn. Ferrothorn hoàn toàn có thể chơi tay đôi vô cùng hiệu quả với cả Bronzong lẫn Steel Leaf, bởi vì đòn Power Whip và Thunder đều đánh neutral lên cả hai Pokemon này. Power Whip đánh neutral lên trên Steel Leaf và Thunder đánh neutral lên trên Bronzong. Psychic Fan thứ hai đã thành công lấy được shield đầu tiên của Ferrothorn. Ở backline thì đối phương đã có Mantine và trong Hellrain này thì mình cho rằng Mantine hoàn toàn có thể tung ra các đòn Aerial Ace để shield bay và hạ HP của Bronzong xuống và từ đó để tạo cơ hội cho Ferrothorn kết thúc game đấu này. Mình đã shield được đòn Ice Beam. Có vẻ như Mantine của đối phương đi Ice Beam và Aerial Ace thay vì Water Balls. Mantine quyết định tung một đòn Aerial Ace thứ hai và với việc Bronzong còn quá ít HP thì có vẻ như game đấu này Ferrothorn hoàn toàn có thể giành được thắng lợi một cách vô cùng dễ dàng. Đòn Payback đầu tiên đã lấy được shield từ phía Ferrothorn và Ferrothorn đã kịp thời sạc được thêm một Power Whip để có thể hạ gục Bronzong trong Hellrain này. Power Whip đã dễ dàng hạ gục được Bronzong của mình ra good game đối phương. Tiếp theo chúng ta có một click khó, đó chính là Mantine. Mình đã ngay lập tức say swap xong Bronzong và đối phương đã có một câu trả lời tốt cho tình huống này, đó là Duffworm. Duffworm hoàn toàn có thể đi đòn Payback nhưng mình quyết định call shield bay và đó là chính là Payback. Một phần nữa mình lại call sai các chặt move của đối phương. Mình quyết định tung đòn Payback để có thể hy vọng lấy được một shield của đối phương mà mình đã thành công. Và trong Hellrain này thì Anahalab hoàn toàn có thể xung trận và shield đòn Payback, hoàn toàn farm down Duffworm để có rất nhiều năng lượng đánh lên trên của Mantine khi Pokemon này quay trở lại. Đây chỉ là Body Slam mà mình không cần phải shield đòn Shackle này từ Duffworm. Body Slam cũng không lấy được quá nhiều HP từ Anahalab. Mantine quay trở lại, mình đã quyết định swap sang Steel Leaf và đối phương đã có câu trả lời tốt cho tình huống này, đó chính là Nidoqueen. Với việc mình là Shadow Steel Leaf thì các đòn Psychic Fan và Dragon Shell sẽ liên tục gây ra áp lực bắt buộc đối phương phải shield. Đây có thể là up power, tuy nhiên đối phương đã shield bay mình với Poison Fan. Tuy nhiên một lần nữa đối phương lại trong Hellrain mà mình hoàn toàn có thể Dragon Shell farm down. Và khi Mantine quay trở lại, nếu như Pokemon này không đi đòn Water Balls thì đây là một kèo ăn chắc của Steel Leaf. Đối phương lại đi Purple Beam, cũng tương đối là lạ. Mình cũng đã từng gặp rất nhiều Mantine đi ở giải đấu lần này đi mua Purple Beam và Aerial Ace thay vì Ice Beam hay Water Balls. Và các đòn Psychic Fan đến từ phía Steel Leaf tiếp tục tạo ra áp lực bắt buộc phải Mantine phải down shield hoặc là tung chặt bù để kết liễu được Steel Leaf của mình. Với bộ viên thứ hai vẫn không thể kết liễu được Steel Leaf. Ở trong Hellrain này sau khi tung Psychic Fan thì Anahalab hoàn toàn có thể quay trở lại để hoàn toàn counter down được Mantine. Nếu đây là Aerial Ace thì Anahalab chắc chắn vẫn còn sống sót. Và nhân đây chỉ là Purple Beam và mình đã giành được chiến thắng trong game đấu này bằng cách lật kèo đối phương. Very good game. Tiếp theo chúng ta có một Pokemon tương đối là spicy ở league, đó chính là Slazo. Slazo là một Pokemon có khả năng sạc chặt move thuộc hàng nhanh nhất ở giải đấu lần này.
Với việc Asset Move Incinerate thì Slazo hoàn toàn có thể bắt buộc mình phải down shield, và đó là lý do mình bắt buộc phải swap sang Bronzon. Việc Slazo còn quá ít HP sẽ tạo cơ hội cho Steelix hoặc là Annihilate hoàn toàn fast move farm out, và một tín hiệu tốt cho mình đó chính là payback từ Bronzon đã đi trúng đích lên trên Cresselia. Trong hero rank này của Cresselia thì Pokemon này hoàn toàn có thể tung thêm một Grass Knot hoặc là Moonblast lên trên của Bronzon, và mình cần phải tỉnh táo để tung đòn Heavy Slam kịp thời trước khi Cresselia sạc được thêm một Grass Knot thứ ba. Và Heavy Slam trong hero rank này hoàn toàn có thể KO được Cresselia của đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương là Hakamo, và mình đã có một câu trả lời vô cùng hoàn hảo, đó chính là Steelix. Hakamo quyết định tung đòn Brick Break, tuy nhiên cũng không gây ra được quá nhiều damage cho Steelix. Mình quyết định quay trở lại với Annihilate để có thể draw out Slazo quay trở lại. Và Slazo quyết định phải tung Boss of Pain, tuy nhiên Boss of Pain vẫn không thể KO được Annihilate, và Annihilate của mình vẫn còn đó, kịp thời tung thêm một đòn Night Slash lên trên của Hakamo và lấy được shield cuối cùng của đối phương. Khi Steelix quay trở lại, Pokemon này chỉ cần shield một sạc move và tung một trong hai đòn sạc move Psychic Fan hoặc là Heavy Slam để kết liễu đối thủ, và mình đã quyết định tung đòn Heavy Slam. Heavy Slam chắc chắn sẽ KO được Hakamo trong hero rank này. Very good game. Như vậy là các trận đánh PvP của mình trong video ngày hôm nay với MVP team là Annihilate, Bronzon và Steelix đã kết thúc. Mình hy vọng rằng đây sẽ là một team tốt để cho các bạn có thể leo rank từ Ace lên đến Expert một cách dễ dàng. Và trong những ngày tới mình sẽ tiếp tục làm ra những video record là các trận đánh ở giải Ultra League hoặc là League Remix Cup để có thể hướng dẫn cho các bạn đánh PvP và leo rank tốt hơn ở giai đoạn cuối của mùa giải lần này. Nếu như các bạn thấy các team và các tiếp của mình chia sẻ là hay và hữu ích thì mình hy vọng rằng các bạn sẽ như mọi lần để lại cho mình một like, một subscribe, một comment và đặc biệt là share các video của kênh Thunderstorm Burger một cách rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo động lực cho mình tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao hơn gửi đến các bạn trong thời gian đến. Goodbye cả nhà.